Tiếng mẹ gọi trong hoàng hôn khói sẫm, cánh đồng xa cò trắng rủ nhau về. Có con nghé trên lưng bùn ướt đẫm, nghe sạc xào gió thổi giữa cau tre. Tiếng kéo gỗ nhọc nhằn trên bãi nắng, tiếng gọi đò sông vắng bến lau khuya, tiếng lụa xé đau lòng thoi sợi trắng, tiếng dập dồn nước lũ xoáy chân đê. Tiếng cha dặn khi vun cành nhóm lửa, khi hun thuyền gieo mạ lúc đưa nôi. Tiếng mưa dội ào ào trên mái cọ, nón ai xa thăm thẳm ở bên trời. Đá treo leo trâu trèo trâu trượt, đi mòn đàng dứt cỏ đợi người thương. Đây muối mặn gừng cay lòng khế xót, ta như chim trong tiếng Việt như rừng. Chưa chữ viết đã vẹn tròn tiếng nói, vầng trăng cao đêm cá lặn sao mờ. Ôi tiếng Việt như đất cày như lụa, ống tre ngà và mềm mại như tơ. Tiếng tha thiết nói thường nghe như hát, kể mọi điều bằng ríu rít âm thanh. Như gió nước không thể nào nắm bắt, dấu huyền trầm, dấu ngã chênh vênh, dấu hỏi dựng suốt ngàn đời lửa cháy. Một tiếng vườn dập bóng lá cành vươn, nghe mắt lịm ở đầu môi tiếng suối. Tiếng heo may gợi nhớ những con đường, một đảo nhỏ xa xôi ngoài biển rộng. Vẫn tiếng làng, tiếng nước của riêng ta, tiếng chẳng mất khi loa thành đã mất. Nàng Mị Châu quỳ xuống lạy cha già, tiếng thao thức lòng trai ôm ngọc sáng, dưới cát vùi sóng dập chẳng hề nguôi. Tiếng tủi cực kẻ ăn cầu ngủ quán, thành Nguyễn Du vằng vặc nỗi thương đời. Trái đất rộng giàu sang bao thứ tiếng, cao quý thâm trầm rực rỡ vui tươi. Tiếng Việt rung rinh nhịp đập trái tim người, như tiếng sáo, như dây đàn máu nhỏ. Buồm lộng sóng xô, mai về chúc nhớ, phá cuối lòng vời vợi cánh chim bay. Tiếng nghẹn ngào như đời mẹ đắng cay, tiếng trong trẻo như hồn dân tộc Việt. Mỗi sớm dậy nghe bốn bề thân thiết, người qua đường chung tiếng Việt cùng tôi. Như vị muối chung lòng biển mặn, như dòng sông thương mến chảy muôn đời. Ai thuở trước nói những lời thứ nhất, còn thô sơ như mảnh đá thay rìu. Điều anh nói hôm nay chiều sẽ tắt, ai người sau nói tiếp những lời yêu. Ai phiêu bạt nơi chân trời góc biển, có gọi thầm tiếng Việt mỗi đêm khuya. Ai ở phía bên kia cầm súng khác, cùng tôi trong tiếng Việt quay về. Ôi tiếng Việt suốt đời tôi mắc nợ, quên nỗi mình, quên áo mặc cơm ăn. Trời xanh quá, môi tôi hồi hộp quá. Tiếng Việt ơi, tiếng Việt ân tình. Những áo quần rách rưới, những hàng cây đắm mình vào bóng tối. Chiều mờ sương, leo lắt đèn dầu, lũ trẻ ngồi quanh mâm gỗ, lèo tèo mì luộc canh rau. Mấy mươi năm vẫn mái tranh này
dòng sông đen nước cạn, tiếng loa đầu dốc lạnh, tin chiến trận miền xa. Những người đi chưa về, những quả bom, những hầm hào sụt lở, những tên tướng, những lời hăm dọa, các người định làm gì người nữa? Việt Nam ơi, mấy mươi năm đã mấy lớp người chia lìa gục ngã, đã tận cùng nỗi khổ, các người còn muốn gì người nữa? Việt Nam ơi, người đau thương, tôi gắng gượng mỉm cười, gắng tin tưởng, nhưng lòng tôi có hạn. Chiều nay lại tôi nghẹn ngào muốn khóc, xin người tha thứ. Việt Nam ơi, Tổ quốc là nơi tòa bóng yên vui, nơi nghĩ đến lòng ta yên tĩnh nhất, nhưng nghĩ đến người, lòng tôi rách nát. Xin người đừng trách giận. Việt Nam ơi, tôi làm sao sống được nếu xa người, như giọt nước đậu vào bụi cỏ, như chấu chấu ôm ghì bông lúa. Người đẩy tôi ra tôi lại bám lấy người, không vì thế mà người khinh tôi chứ? Việt Nam ơi, không vì tôi đau khổ dã rời mà người ghét bỏ. Xin người đừng nhìn tôi như kẻ lạ, xin người đừng ghẻ lạnh. Việt Nam ơi, người có chiếu chúng tôi chỉ có một người. Tất cả sẽ ra sao, tất cả sẽ ra sao mảnh đất nghèo máu ứa? Người sẽ đi đâu, người sẽ đi đâu? Hỡi Việt Nam khốn khổ, đến bao giờ bông lúa là tình yêu của người? Đến bao giờ ngày vui như chim về bên cửa? Đến bao giờ người mới được nghỉ ngơi trong nắng ấm và tiếng cười trẻ nhỏ? Đến bao giờ? Đến bao giờ nữa? Việt Nam ơi, Lưu Quang Vũ, 1974, Trung Hoa. Gió bấc thổi từ xứ xa, bên kia núi cao sừng sững, Trung Hoa. Trung Hoa của tuổi thơ, tiếng ngựa hí đêm khuya, đoàn xe chiến quốc đi trong tuyết, rũ rượi tóc râu đau thương sáng quắc, lão bạt thanh loa sùng soạng dữ tợn mà sầu thương. Bờ sông trắng hoa dương chia ly buồn đứt ruột, dậm chân hát mà từ biệt, đường thi vằng vặc. Ao ạt hoang hà, quán núi đêm hàn rượu nóng, vạt áo xanh giang hồ, những mắt xích võ tòng, những đầm sâu thủy hử,
Người đi như nước đông trong cỏ, sáng suốt và tối tăm, uyên thâm mà nhẹ dạ. Cái người tàu kỳ lạ ngồi dầm củ cải giữa đêm khuya. Lòng kiên nhẫn của người trải ra trên mặt đất, ở bất cứ nơi nào có khói. Trung họa nét bút vờn như cánh hạc vút qua, lóng lánh tay ngà rượu đỏ, bể thịt rừng xương kiệt trụ. Những hôn quân bạo chúa, những hoàng hậu hồ tinh, những anh ràn và những triết nhân hái rau vi mơ giấc bướm. Trung Hoa Tây Thi, Trung Hoa Lý Bạch, Trung Hoa đói rách, xác người chết trận, trắng xương phơi. Trung Hoa tuổi thơ tôi đâu chỉ là bầy ngựa dữ, đêm lửa đuốc Chi Lăng, Gò Đống Đa vùi xác vạn quân Thanh, những mã viện Liễu Thăng Sầm Nghĩ Đống không ngăn nổi. Lòng tôi yêu bác Võ Tòng, cố cung xưa bao đảo lộn kinh hoàng, như sóng biển không ngừng một phút. Dưới liễu xanh, lũ quỷ đổi thay màu. Trong chiêng trống tiếng loa gào thét, 900 triệu người ồn ào mà im lặng. Trung Hoa muốn gì? Nhân dân đi về đâu? Đêm nay, trang sách tuổi thơ đưa tôi gặp lại gian nhà nhỏ ven thành, vách lủng lẳng cỏ khô lá thuốc. Một người đầu trọc, áo bông đen khuy vải cũ sờn. Một người không râu lừng lững ngồi im giữa hú lọ, mực tàu, chăn rách, chồng sách dày, đĩa đèn dầu leo lắt, tuyết rơi trắng xóa ngoài thềm. Ông Tư Mã Thiên một mình ngồi thức. Ông Tư Mã Thiên mắt nhìn sáng quắc, hiểu đời, hiểu nước, hiểu dân mình. Một ông Tư Mã Thiên, ngàn ông Tư Mã Thiên, muôn ngòi bút uy nghiêm, đang ghi sâu mọi việc. Hồn bạo chúa nghiến răng trong bụi cát, mọi ngai vàng theo lửa hóa cho than. Trung Hoa khổng lồ, Trung Hoa đau thương, mai tan hết mây mù mưa xám. Trung Hoa Võ Tòng, Trung Hoa Lý Bạch, lại là Trung Hoa từ tuổi nhỏ ta yêu. Người cùng tôi bên bờ biển bão, người cùng tôi đầu ngọn gió mùa, người vỡ rừng mở đất bao la. Bàn tay trai làm ra tất cả, làng xóm, đền đài, thành phố. Tháp bút cao, điệu múa những cung đàn, đi chân không người thêu vạn hài cong, mặc vải nâu người dệt muôn sắc lụa. Không biết chữ, người làm ra tục ngữ, những thuyền to, chuông lớn, những vườn cây. Người làm nên cuộc đời ngàn năm bàn tay trắng, ăn những thứ nộm rau chát đắng,
mặc áo quần vá víu lem nhem. Lời ngọt ngào người dễ dàng tin, chuyện không đâu người cũng cười thích thú. Người gối đầu cán gươm nằm ngủ, người suốt đời trận mạc xa quê, người đánh bò đi kéo xe thuê, người đẻ con đàn nheo nhóc. Mụn vải màu đinh người đều nhặt nhạnh, mất nắm rơm cũng cãi vã kêu ca. Nhưng khi cần mang tất cả đem cho, xẻ áo nhường kim mới quên mình cứu bạn. Người mải mực cho Nguyễn Trãi viết Bình Ngô, người cùng Quang Trung đi đánh giặc, Quang Trung ngồi trên bành voi, người cầm giáo xông lên phía trước. Quang Trung lên làm vua, người về nhà cày ruộng, bị lão Trương Tuần quát nạt cũng run. Nhưng mỗi lần đất nước sắp suy vong, người đều cứu rỗi cỗ xe ra khỏi vực. Đôi khi người nổi giận, đôi khi thôi, nhưng thật là khủng khiếp, như gió điên như nước phá tung bờ. Người vung tay cung điện ra cho, người xô khẽ thế là nhào vua chúa. Người phân xử công minh ít bữa, chia áo cơm khắp lượt dân nghèo, rồi lại về cày ruộng chăn trâu, đơm cá bế con, nuôi gà nấu rượu. Như an phận ngủ ngờ cam chịu, mặc những ngày xảo quyệt lăng xăng, gã Lý Thông nhận đã giết Chăn Tinh, trói Thạch Xanh tống giam vào ngục. Người im lặng, nhưng người đều biết Lý Thông kia chỉ là bọ hung thôi. Đất đẫm mồ hôi và máu của người, ngàn năm bị khinh thường đầy đọa. Đã hết thời vua quan thời chủ, lần đầu tiên đất nước thuộc về người. Đất nước tôi ơi, những dòng sông đã cho tôi gương mặt, những chân trời đã cho tôi tiếng hát, đồng bãi cho tôi sức vóc bàn tay, đồi núi cho tôi những bước đi dài, hoa và chim đã cho tôi mộng ước. Những trái tim đập dồn trong ngực là của người, lẽ sống của đời tôi. Tôi cùng người chung lúa chung khoai, chung cơn bão chung cánh rừng lửa đạn, chung lời ca dưới đường hào nắng gắt, chung lá cờ chung ngọn lửa ban mai. Giữa đau thương người đã nắm trong tay địa chỉ của niềm vui, những lý do của hy vọng, dạy tôi biết gieo trồng và cấy gặt. Tôi tìm đời tôi trong số phận người, tìm lẽ phải nơi chán người bình tĩnh, hạt muối tôi trong biển người vô tận. Chỉ khổ đau vì đau khổ của người, chỉ sướng vui trong vui sướng của người thôi.